Gara 2005 của mình. Không có bãi xe hơi bẩn. Sơn xi sức tinh tí. Lốp máy móc thêm bàn cãi. Vui luôn. Máy móc thì đảm bảo là ngon cho các bác. Đăng kiểm mới tháng 6 tháng 5 2026. Xe này em bán 125 triệu, có bớt cho các bác đi xem xe thoải mái như ở Hà Nội.